Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi dẫn các đệ tử trong Thiên Lam Tông tu luyện, đặc biệt là Đỉnh Phong đã đột phá Nguyên Anh Trung Kỳ, Từ Dương đã cùng Ngư Tam Nương đến khu rừng bí ẩn. Tại đây, hai người phát hiện ra Thiên Sát Liên, tuy nhiên sau khi lấy được linh dược này, bọn họ đã bị một đám người khác giòm ngó và muốn cướp đoạt. Và không để hắn phải ra tay, đám người Trung Kỳ đã gặp cái kết đắng. Ôm Ngư Tam Nương trên tay, Từ Dương tiếp tục đi vào sâu bên trong khu rừng. Đi được một đoạn, hắn phát hiện một cỗ khí tức cường hãn ở trên đỉnh núi. Khí tức này là của một loại yêu thú, máu của yêu thú này có thể luyện chế ra trúc cơ đan. Xác định được mục tiêu, Từ Dương tính sẽ ngay lập tức đi đến chỗ của con ma thú kia. Nhưng mà đúng lúc này, Ngư Tam Nương ho ra một cái dường như muốn ngất đi. Thân thể vì mới vừa rồi muốn tự bạo mà không thành, mà vô cùng suy nhược. Thấy vậy, Từ Dương bèn đặt nàng nằm xuống, ngay sau đó thi triển công pháp chữa trị cho nàng. Ngư Tam Nương lần nữa lấy lại ý thức thì trong lòng vui sướng không thôi. Chẳng lẽ lão tổ vì chữa thương đã chạm vào người mình hay sao? Ý nghĩ thoáng qua không khỏi khiến cô đỏ bừng mặt. Ngay lúc này, Từ Dương cảm nhận được trên bầu trời có một đạo phá không xẹt qua. Ngẩng đầu nhìn lên, một tu sĩ Nguyên Anh ngũ trọng đang bay nhanh như chớp trên trời. Sau đó người này chậm rãi đáp xuống bên cạnh một hồ nước. Đi cùng với Quý Thái còn có mấy tên Nguyên Anh kỳ khác. Nhìn Từ Dương chớp mặt chỉ là luyện khí kỳ, đám người kia có chút thông thả. Phát hiện một mỹ nữ đang nằm trước mặt, bọn chúng không ngớp miệng bàn tán. Hôm nay chỉ cần giải quyết tên Từ Dương kia, nữ nhân này sẽ thuộc về bọn họ. Nghe mấy lời thô tục của đám người này bên tai, Từ Dương rốt cuộc không chịu ngồi yên được nữa, đi đến trước mặt Quý Thái, hắn lạnh lùng lên tiếng: "Các ngươi là ai? Hạ cớ gì lại đến đây nộp mạng?" Mắt thấy một tên luyện khí kỳ lại ngông cuồng như vậy, đám người Quý Thái cười phá lên, nhưng mà rất nhanh, bọn chúng đã cho Từ Dương biết mục đích khi tới đây. Thì ra là đám người trước mắt chính là đến trả thù cho Trung Kỳ. Lúc này, một tên hất hàm hướng về phía Từ Dương lớn tiếng quát: "Mau đem mỹ nữ kia qua đây, chúng ta sẽ xem xét cho ngươi ra đi thanh thản một chút." Từ Dương cau mày, sát khí trên người cũng tỏa ra. Lúc này, hắn cao ngạo lên tiếng: "Nữ nhân của ta mà cũng dám nhòm ngó, các ngươi chán sống rồi sao?" Sự cao ngạo tỏ ra tự tin của Từ Dương khiến Quý Thái vô cùng trướng mắt. Lúc này, gã đột nhiên rút ra một thanh đoản kiếm đâm về phía Từ Dương. Ánh mắt Từ Dương chợt phát lạnh, cũng đột nhiên vung tay ra bắt lấy thanh đoản kiếm. Đoản kiếm lập tức ngừng giữa không trung. Ngư Tam Nương bên cạnh từ lúc nghe lão tổ nói rằng mình chính là nữ nhân của hắn thì trong đầu nàng không ngừng lặp lại câu nói đó. Ánh mắt chăm chú nhìn Từ Dương lúc này thêm vài phần tình ý. Phía trước, sau khi đoản kiếm bị chặn lại, Quý Thái bất ngờ đến kinh hãi. Hắn ta hoảng sợ nhìn thẳng Từ Dương, miệng lắp bắp: Ngươi không phải luyện khí kỳ." Từ Dương cười nhạo một tiếng, tay bóp chặt một cái, đoản kiếm liền hóa thành bọt mịn. "Ngươi nói sai rồi, ta chỉ là luyện khí kỳ mà thôi." Vừa dứt lời, Từ Dương tung ra một cước, linh khí như bài sơn đảo hải không chút lưu tình xô mạnh vào người Quý Thái đánh bay hắn ra xa. Thấy vậy, đám người kia cũng ngay lập tức xông lên, nhưng là kiếm còn chưa phát động đã bị Từ Dương liếc mắt một cái mà trở thành bột mịn. Đây rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Mấy tên tu sĩ Nguyên Anh kỳ bắt đầu trở nên mơ hồ. Vì sao luyện khí kỳ lại có thể mạnh đến như vậy? Vẻ mặt bọn chúng nhìn Từ Dương lúc này không khác gì ác ma đòi mạng. Quý Thái sau khi đứng vững thì không cam tâm, lần nữa vận động nội công. Hắn phóng người về phía Từ Dương với tốc độ như lưu tinh cản nguyệt, cú liều mạng này chính là đòn quyết sách cuối cùng của gã. Nhưng còn chưa đến trước mặt Từ Dương đã phát hiện một cỗ năng lượng mạnh mẽ phóng thẳng đến trước mặt, không quá 2 giây, Quý Thái liền bị nổ tung. Một tu sĩ Nguyên Anh kỳ chứng kiến cảnh này, mềm nhũn cả đầu gối, liền quỳ sụp xuống, có một người dẫn đầu, những người khác cũng liền quỳ xuống theo. Bọn họ không phải đồ đần, đến cả Quý Thái cũng không chịu nổi một kích thì bọn họ tính là gì cơ chứ? Rất rõ ràng, nếu nam nhân kia muốn lấy mạng bọn họ thì cũng chỉ là vấn đề một cước. Từ Dương nhìn những người này đau khổ cầu khẩn rốt cuộc cũng lười biếng mở miệng: "Được rồi, các ngươi đều đã biết sai thì ta sẽ không truy cứu nữa, còn không mau chóng cút xéo." Kỳ thực, Từ Dương không phải một người thích đuổi cùng sát tận, thế nhưng tu chân giới quá hỗn loạn, cả lớn nuốt cá bé, một luyện khí kỳ nhỏ nhỏ như hắn lúc nào cũng bị một số người trong lòng có quỷ để mắt tới. Không có cách nào, Từ Dương cũng chỉ có thể lấy ra một chút thủ đoạn, giáo dục một vài kẻ để những kẻ còn lại lấy làm gương, cho thế nhân biết được mặc dù hắn là luyện khí kỳ nhưng hắn không phải một luyện khí kỳ bình thường. Nhưng tu sĩ Nguyên Anh kỳ kia nghe vậy thì như được đại xá, cuống quyết dập đầu tạ ơn, sau đó như một làn khói chạy trốn không còn tăm tích. Đến đây thì cũng hết tập 15 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.